Đây, mời mọi người ăn cơm nhá. Đây, mời các bạn cá này, cá rô chiên giòn. Đây, công sức một ngày đi làm buổi sáng của mình á. Một buổi sáng mới được khoảng 30 con. Đây, chấm đậm với nước mắm, mắm ớt, tỏi. Đây, đắp nữa, hết bài luôn. Giòn rụng luôn. Làm thêm miếng cơm nóng nữa. Quá ngon.